Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn copy chương trình từ USB vào máy CNC hệ điều hành Mitsu nhé. Đầu tiên cắm USB đã có chương trình. Sau đó các bạn vào Edit rồi chọn IO. Tại mục A chúng ta ấn phím tắt N để chọn USB. Sau đó ấn vào đây để tìm tên chương trình. Chọn chương trình và ấn Input nhé. Sau đó chọn sang mục bờ và ấn phím tắt giờ để chuyển vào thẻ hoặc ấn M để chọn bộ nhớ máy. Tiếp theo chúng ta chọn phím A sang bờ để chuyển chương trình từ USB sang thẻ nhớ của máy CNC nhé. Chọn Y để đồng ý. Như thế là đã copy chương trình vào máy CNC rồi nhé. Tiếp theo là chọn chương trình để chạy thôi. Chúc các bạn làm thành công nhé. Hãy ấn like và đăng ký để ủng hộ mình nhé.